Rồi, xin chào các bạn. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một cái tình huống có trong thực tế ha. Nghĩa là bây giờ một doanh nghiệp họ đang sử dụng hệ sinh thái của Google Workspace là có email, à, Google Drive rồi ha. Thì bây giờ họ đã có thêm một cái nhu cầu là sử dụng MDM của Microsoft. Giống như cái bài lab trước mình đã tìm hiểu về Intune thì Entra ID với lại cái Endpoint Security. Thì bây giờ công ty đang sử dụng Google Workspace, giờ lại có thêm nhu cầu về Android MDM. Thì bây giờ một cái bài toán đặt ra là làm sao mình chỉ sử dụng một account cho cả hai ha. Thay vì bây giờ user phải nhớ hai cái account, hai cái password, thì có cách nào mà chỉ sử dụng một account để login cho cả hai hay không? Thì mình sẽ có một cái giải pháp là mình sẽ sử dụng SSO ha. Nghĩa là mình sẽ user chỉ cần nhớ cái tài khoản của Microsoft mình đã tạo trên Entra ID và password của account đó để mà SSO khi login email của Google ha. Đó. Thì để làm được cái bài lab này thì đầu tiên là mình phải có một cái Google Workspace giả lập ha. Đó, thì mấy bạn có thể trial sử dụng Google Workspace và mình phải có một cái domain thực tế để cùng làm lab ha. Rồi bây giờ ở đây mình chuẩn bị sẵn một cái Google Workspace của mình ha. Thì mình tạo ra một cái org là SO, mình sẽ bỏ một cái user vô để mình test cái SO cho cái user này thôi ha. Đó, thay vì mình apply cho tất cả mọi người thì đầu tiên mình cần phải test trước cho một user nào đó. Thì ở đây mình tạo một cái user tên là test ha. Đó. Thì bây giờ mình sẽ login cái Gmail của account test này ha. Rồi, ok. Rồi Gmail Mr. Rồi ok ha, mình đã login thành công bằng cái account của Gmail ha, của cái Google Workspace tài khoản, chứ chưa có sử dụng gì tới Microsoft hết ha. Đó, mình đã login thành công. Rồi. Ok, vậy mình tạm thời mình đóng lại này ha. Rồi ok. Rồi trên Entra ID mình phải verify được một cái domain của Google Workspace trên đây trước ha. Đó. Rồi. Rồi các bước này thì mấy bạn có thể làm theo cái hướng dẫn trong đây. Trong đây có ha, cách mình verify cái domain. Đó. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo một cái account có cái username trùng với lại bên Google ha. Ok, bây giờ mình sẽ tạo một cái account ở đây. Rồi mình sẽ new một cái user. Rồi hồi nãy là mình test ha. Rồi. Ok. Rồi. Password ở đây mình cho nó tự động generate luôn cũng được ha. Ok. Rồi mình copy cái này ra nha. Rồi, đây là account ha. Rồi. Thì cái password này là nó không giống như là cái password của bên Google Workspace ha, nó khác hoàn toàn nha. Và một lát nữa mình sẽ dùng cái pass này để mình login Microsoft và nó sẽ SSO để nó chứng thực vượt qua lại với bên Google Workspace để có thể vào được email ha. Đại khái nó là như thế. Rồi ok, mình create ha. Create.
mình đã có account rồi ha. Ok, tiếp theo mình sẽ cần tạo cái SSO. Rồi lúc này mình sẽ làm theo cái hướng dẫn trong đây ha. Rồi mình sẽ đi sơ cái hướng đi trước nha. Thì hướng đi mình sẽ có ba cái bước. Bước đầu tiên, các Google account đã tồn tại thì mình sẽ tạo mail một cái giống ở trên cái Entra ID. Thì lúc này là mình đã làm rồi ha. Mình tạo ra một cái account test có cái username giống y chang ở trên Google. Rồi bước tiếp theo là mình cấu hình cái SO ha. Đó. Bước cuối cùng là từ các account trở về sau. Đó, thì sẽ cấu hình cái SCIM để nó có thể tự xin account từ cái Microsoft ID, Entra ID sang Gmail ha. Thì mình sẽ làm bước 1, bước 2. Bước 3 mình sẽ không làm ha. Tại vì ở đây mình chỉ làm test thôi. Nếu mình sử dụng bước 3 luôn thì mình sẽ phá cái cấu trúc hiện tại của doanh nghiệp ha. Đó, ở đây mình chỉ làm test để demo cho các bạn thấy là nếu mà có một nhu cầu thực tế như vậy xảy ra thì mình vẫn có một cái giải pháp cho nó ha. Ok, bây giờ mình sẽ tiếp tục làm cái bước số 2. Rồi. Đầu tiên là mình verify domain. Mấy bạn nào chưa có verify được cái domain thì mấy bạn vào đây ha, mấy bạn add cái custom domain. Sau đó nó sẽ cho mấy bạn một cái record TT. Giờ mình sẽ lên cái DNS á, khi mình mua domain họ sẽ cung cấp cho mình một cái DNS thì mình sẽ lên đó mình tạo một cái record ha, TT với cái value mà Microsoft này cho mình để mình verify ha. Đó. Nó sẽ cho mình cái TT record nè, có value. Đó, mình tạo rồi mình chờ một vài phút. Thông thường là mình thấy rất là nhanh ha, tầm 1 phút là mình có thể verify được rồi. Đó. Rồi bảo đảm sau khi verify thành công nó phải hiện cái màu xanh giống vậy ha. Đó. Rồi tạo user, đó mình đã tạo rồi đúng không? Đó, mình đã tạo user rồi. Đó, user của mình có cái tên ở này ha, nó sẽ trùng với lại ở bên Google ha. Đây Mr.test nè ha. Đó, nó y chang, nó chỉ khác cái password thôi, password của hai bên không giống nhau. Và user không cần nhớ password ở bên Google Workspace ha, chỉ sử dụng cái password này để login thôi và check mail. Đó. Ok. Rồi bây giờ mình bắt đầu vô các bước cấu hình SAM SSO ha. Rồi bây giờ ở trên Entra. Rồi bây giờ mình lên đây ha, Entra. Đó. Mình sẽ vô Enterprise Application, mình sẽ new một cái application nha. Và chọn custom SAM app ha. Rồi Enterprise app nè. New application. Rồi mình sẽ chọn cái gì? Create một cái custom SAM ha. Có create một cái custom không? Rồi mình create ha. Create. Mình sẽ đọc tên ha. Rồi đọc tên này luôn đi. Và mình chọn là non gallery ha. Rồi đây mình đặt cái tên. Ok. Create. Rồi sau khi tạo xong đi vào app vừa tạo, chọn single sign on ha. Đây app mình vừa tạo có tên ha. Rồi mình chọn single sign on. Ok, chọn SAM. Đây SAM ha. Ok,
Rồi cái bước này là mình cần làm cẩn thận ha, nó rất là hơi bị rối. Nếu như mấy bạn mà chưa có quen, mình phải cần làm từ từ bình tĩnh ha, cứ làm theo hướng dẫn. Rồi mình thấy cái màn hình này nó có 5 phần ha, 1 phần nè, 2 phần nè, 3 phần nè, 4 phần, 5 phần ha. Ok. Rồi bây giờ ở phần thứ nhất mình bấm vô edit ha. Cái này mình sẽ tạo đại ha, không cần đúng đó, chỉ là tạo đại cho nó hợp lệ cái sơ thôi, nó tạo vào cái sơ cho mình. Ok, mình cứ copy cái này không sao hết ha. Đó, edit nè, rồi sign on URL, entity ID, identifier ID và cái relay ha. Đây, đó mình nhớ đúng nha, nó với cái relay ở đây nha, nó chụp phải hai dưới đây nha. Rồi nhập vô relay, rồi nhập vô ok, save lại ha, save. Rồi không test nha. Ok, rồi mình thấy nó thay đổi rồi ha. Đó. Rồi phần số 2 attribute claim, đây phần này ha, mặc định là thấy user reachable name và user.mail, user reachable name đó. Ok ha. Rồi cái này mình sẽ chỉnh sau. Rồi cái phần certificate này quan trọng nè. Đó, nếu mà ngay chỗ cái bước số 1 này mình không có edit, mình thêm hai giá trị này vô thì ở cái bước này mình không có download được nha, cái nút download này nó sẽ bị mờ. Đó. Đó. Rồi mình sẽ download cái sơ bay 64 ha, sơ bay 64, mình bấm download. Ok. Rồi tiếp theo mình sẽ copy login URL ở cái số 4 này ha, và cái Azure AD Identifier ha. Rồi login đó ở cái phần số 4 này. Rồi bây giờ mình sẽ copy ha, copy. Rồi mình sẽ dán tạm vô đây ha, dán vô đây và cái này hai cái ha. Rồi tiếp theo vậy là sau bước này mình đã có 3 thứ, một cái sơ mình đã đào về và hai cái giá trị này ha. Rồi bây giờ mình sẽ qua cái Google Workspace để mình lấy thông tin SAM ha. Rồi ở đây ở trên Google Workspace mình sẽ vô cái console, vô security, authentication, rồi mình sẽ vô security, authentication, SSO with third party ha, SSO with third party đây ha, cái này ha, đừng có lộn với cái này ha, với cái này. Rồi ok, ở đây mình thấy add cái SAM profile vô ha, add SAM profile, rồi bấm vô đó. Rồi đặt tên ha, đặt gì cũng được. Rồi mình sử dụng Entra thì đặt tên này cũng được ha. Rồi autofill email, chọn send email address in a URL, add login hint,
Rồi có hai cái này nó na ná nhau ha, mình cẩn thận coi chừng lộn ha, phải có gạch dưới và một cái là nhấn dính liền. Thì ở đây là chọn cái có cái gạch dưới ha, là cái này. Rồi đó, mình phải cẩn thận những cái bước này, nó rất là dễ bị lộn. Rồi bấm save lại ha, rồi bấm save. Rồi lúc này thì nó sẽ hiển thị cái Entity ID và cái URL này ha. Rồi Entity ID và cái này, rồi mình sẽ copy, mình bỏ tạm đây ha. Rồi ok. Rồi mình quay lại cái Microsoft Entra ha. Đó, lúc này mình mới sửa cái hồi nãy mình tạo cho có đó. Đó, bây giờ mình sẽ sửa lại nha, cái phần basic SAM config nè. Đó. Đó, phần này bây giờ mình phải chỉnh lại cho đúng nè. Đó. Đó. Đó, mình sẽ thay hai cái này để hai cái mình mới copy về ha. Rồi mình sẽ copy cái trên, rồi mình sẽ sửa lại ha. Đó, copy cái dưới, copy, rồi mình sẽ sửa lại ha. Ok, rồi mình sẽ lưu lại, save lại. Rồi nó đã thay đổi rồi ha. Ok, đó giống rồi ha. Rồi tiếp theo phần attribute and claim ha. Rồi mình cần phải sửa lại một chút. Đó. Đó, edit. Rồi mình sẽ sửa cái gì? Phần email address. Đó. Email address. Đó. Phải sửa lại là user.useReachable name luôn ha. Email address. Rồi email address. Đây ha, email address nè. Đó. Rồi mình sẽ sửa lại thành user reachable name, user chấm user reachable name ha. Rồi copy cái này, rồi copy, sửa lại cái này ha. User chấm user reachable name. Đó. Ok, làm từng bước cẩn thận. Rồi mình lưu lại ha. Rồi đã sửa. Rồi tiếp theo cấu hình SSO trong Google. Đó, bây giờ mình sẽ dán những cái thông tin này vô ha. Rồi là cái nào? Cái logout URL nữa. Rồi bây giờ mình quay ra ha. Rồi nãy mình copy là đó. Đây mình còn cái logout nữa nè, logout, copy. Rồi đây là bộ 3 ha. Đó. Login, logout và ID ha. Ghi là cho dễ nhớ nè. Login, ID và cái này là logout ha. Logout. Rồi và cái này ha, cái change password này. Rồi copy luôn cái này vô. Rồi ok, dán vào Google. Rồi mình qua Google ha. Google đây, chỗ này. Đó. ID. ID là cái này ha, bên này. Copy. Rồi sign in. Sign in là cái trên ha. Sign in. Copy.
Rồi sign out ở dưới này. Rồi sign out. Rồi change password là cái trang này là cái trang link change password ha, change password của Microsoft. Rồi upload cái sơ lên ha, upload. Rồi mình chọn cái sơ lúc nãy mình vừa mới download về. Đây mới download về đúng không? 13 tháng 4 5 giờ 35. Đúng rồi đó ha. Ok, upload lên. Rồi làm gì nữa? Rồi lưu lại ha. Rồi lưu. Rồi bây giờ mình mới apply lên cái group SSO ha, để mình test ha. Rồi bây giờ có hai cách. Một cách là option 1 nhưng bật SO nhưng mà vẫn cho login local ha, thì mình sẽ không dùng cách này. Cách của mình là tạo một cái OU đó, bỏ một cái user test vô đó, rồi mình apply cái SSO lên đây đó, mình sẽ dùng cách này ha. Rồi nó lưu xong chưa? Rồi lưu xong ha. Rồi tiếp theo mình sẽ apply lên cái OU ha, sai cái user đó vô cái SAMSO nữa ha. Rồi sai user. Rồi bây giờ mình qua bên đây user and group đó, cũng nằm trong cái này ha. Rồi nãy mình tạo ra cái user Mr. Test đó, đúng không? Mình sẽ add user đó vô đây đó, hoặc là mình tạo một cái group chứa những user cần test, rồi mình assign cái group ha. Ở đây mình có một user thì mình sẽ add user thôi ha. Rồi test. Ok, select assign. Rồi nó là assign rồi ha. Rồi user group. Rồi có rồi ha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ quay lại mình sai cái lên cái group SO ở trên Google luôn ha. Rồi bấm vào đây. Rồi mình đã có. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ chọn cái group SSO. Rồi đầu tiên là mình phải override nó ha. Đó, override chứ không nó đang thừa kế cái policy của những cái group OU cha đó. Đó, mình sẽ chọn cái đây ha, cái mình mới tạo ra đó. Rồi đúng chưa? Đó, override. Rồi chọn cái này ha, override. Ok xong rồi, bây giờ mình tiến hành mình test login ha đối với user này. Rồi mình vô chế độ ẩn danh. Rồi Gmail. Rồi chào ha. Net. Đó, thấy không? Nó nhảy qua cái của Microsoft rồi ha. Thì lúc này sử dụng cái password của Microsoft ha. Chứ không phải là password của account Google nữa ha. Đó, rõ ràng ở đây. Rồi, bắt mình đổ password ha, đổ đại đi. 123. 123 thêm vô. Rồi. Rồi, mình đã thành công rồi đúng không? Đó, mình đã sử dụng cái account của Microsoft Entra ID để mình SO, mình login cho Gmail ha. Quá trời ngon.
Rồi cái bước này là mình không làm ha. Mình sẽ làm, nó sẽ phá cái cấu trúc hiện tại của doanh nghiệp mình. Hiện tại mình chỉ làm lab để mình test cái SO thôi. Đó, khi nào mà thực tế mà cần triển khai thì mình phải làm thêm cái bước này để những cái user sau này, thay vì mình phải lên cái Google Workspace mình tạo, thì mình chỉ cần tạo ở trong cái Entra ID thì nó sẽ tự động nó sync qua bên Google Workspace ha, là nó sẽ tự tạo cái user đó luôn. Đó, thì ở đây mình không làm bước này, các bạn có thể tham khảo cái document này để làm theo ha. Rồi ok, như vậy là cái bài lab của mình tới đây là kết thúc ha. Chúc các bạn thành công.